Nếu mà dịch ra tiếng Việt á, thì có thể gọi là nhà thờ Thánh Tâm. Nhà thờ có kiến trúc lộng lẫy này không chỉ là điểm hành hương mơ ước của người Kitô hữu, mà nó còn đón hàng triệu lượt khách từ 4 biển Nam Châu đến thưởng ngoạn mỗi năm. Tại đây chúng ta có thể ngắm nhìn toàn cảnh thành phố Paris từ trên cao mà không phải tốn tiền. Đây cũng là một nơi rất lãng mạn để ghi dấu những cuộc tình. Nói tóm lại, nếu như bạn tới Paris mà chưa từng đặt chân lên đồi Montmartre, thì coi như bạn chưa đến Paris. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với kênh Nước Pháp có gì hay. Và thưa quý vị, hôm nay như quý vị thấy ở phía sau mình đó là nhà thờ Sacré-Cœur. Sacré-Cœur, một cái điểm đến rất là nổi tiếng ở Paris, mà nếu như chúng ta tham quan Paris thì không nên bỏ qua điểm đến này, bởi vì nó đẹp vô cùng thưa quý vị. Và thật là may mắn cho Tổng Tổng, hôm nay Tổng Tổng đi trên tàu, đang lúc mà tìm kiếm tàu thì mình đã gặp được Madame. Vous appelez comment? Daniel. Daniel. Ah, vous avez le même nom de la tante de mon mari. Voilà. Từ nãy giờ bà đã hướng dẫn mình để tìm kiếm metro và mua bánh mì, thưa các bạn. Và sau đó thì Daniel đã dắt mình tới đây. Và bây giờ thì mời quý vị và các bạn cùng với Daniel và Tổng chúng ta sẽ dạo qua một vòng tham quan Sacré-Cœur nha quý vị. Đó, quý vị thấy Sacré-Cœur phía sau, chúng ta sẽ cùng với Daniel và Tổng tham quan nhé. Thưa quý vị và các bạn, mình đang trên đường đến với nhà thờ Sacré-Cœur trên quả đồi Montmartre. Và thật là thú vị, bởi vì trên đường đi đến đây thì mình thấy có rất là nhiều cái gọi như là hang động vậy thưa quý vị. Mình sẽ quay cho quý vị coi nha. Đây thưa quý vị có nghĩ rằng giữa Paris, giữa kinh đô ánh sáng mà nó có một cái hang động như thế này, và nó nằm ngay trên cái lối đi lên trên đồi Montmartre. Ở ngay trên vòm lá là chim kêu ríu rít và nghe có vẻ rất là hoang dã thưa quý vị. Người ta thấy mình quay phim cho nên người ta cũng đứng lại coi, thử coi trong này có cái gì. Quý vị thấy không? Đây là một cái hang đá, nó nhỏ thôi. Cái tảng đá với hình thù ngộ nghĩnh, nó chất chồng lên nhau từng khúc, từng đoạn như thế này. Ở ngay giữa Paris thôi quý vị và các bạn ạ. Kéo dài dọc cái con đường đi lên đồi Montmartre. Quý vị thấy rõ ràng bên kia là những cái tòa nhà to cao tầng của cuộc sống hiện đại ha. Còn bên phía bên này á thì coi như là rất là nhiều cái tảng đá xếp chồng lên nhau, tạo nên một cái vách đá có vẻ rất là hoang dã. Những cái tảng đá xếp chồng lên nhau như thế này và nó cứ vút lên trên cao vậy, chắc cũng khoảng 20 mét đó thưa quý vị. Đây là đạo diễn của mình, bà Daniel bắt mình quay đây các bạn. Chưa cho mình ăn trưa nữa, bắt quay đi rồi hãy ăn. C'est le devant, d'accord. Oui. Bà Daniel cho biết là chúng ta đã tới mặt trước của Vương cung Thánh đường Sacré-Cœur, tức là nhà thờ Thánh Tâm rồi đó các bạn. Các bạn thấy cái nhà thờ nó đã hiện ra rồi ha. Oui. Oui. Bà sợ mình không quay cho nên bà nói là cháu quay đi nha. Nó đẹp mà không quay thì uổng. Cây mình nhìn thấy cái đu quay kia các bạn. Đó, các bạn thấy không? Thấy cái đu quay đó không? Cái đu quay đó là cái đu quay rất là nổi tiếng. Nó có trong cái phim Amélie Poulain. Ai mà coi cái phim đó thì sẽ nhớ ha. Cái đó là cái chỗ mà cô Amélie của đi chơi cái trò trốn tìm cút bắt với cái anh mà cô để ý ha. Lúc ở trên tàu á, bà Daniel nói là bà chỉ dành cho mình khoảng vài chục phút thôi. Bà dẫn mình đi mua bánh mì rồi dẫn tới trước cửa của cái nhà thờ Montmartre là bà đi về. Vậy mà bây giờ bà nói là bà sẵn sàng bà leo lên cái nhà thờ với mình luôn. Và bà sống ngay dưới chân của cái ngọn đồi Montmartre này thưa các bạn. 1974, có nghĩa là Daniel đã sống ở đây từ năm 1974. Thưa quý vị,
Và như vậy thì bà đã biết, bà đã thuộc lòng tất cả mọi cái cảnh vật cũng như từng con phố, từng ngóc ngách ở đây. J'ai appris que ici il y a pas seulement Sacré-Cœur mais il y a des villages jolis, des petits chemins. Mình nói với bà Daniel là theo như cháu được biết thì trên ngọn đồi Montmartre này á, không chỉ có riêng mỗi một cái vương cung thánh đường Sacré-Cœur, tức là nhà thờ Thánh Tâm mới thu hút du khách, mà ở đây còn có rất là nhiều ngôi làng và những cái ngôi nhà nhỏ rất là dễ thương, phải không bà? Plus loin. Bà nói đúng rồi, nhưng mà nó hơi xa hơn chỗ này chút xíu. D'accord, on va faire Montmartre. D'accord. Je vous suis. Bà dẫn đi đâu thì mình đi đó. Thưa quý vị, đây là Montmartre. Và kia là nhà thờ Sacré-Cœur. Nếu mà dịch ra tiếng Việt á, thì có thể gọi là nhà thờ Thánh Tâm. Thưa quý vị, một cái địa điểm rất là đẹp, và các bạn thấy toàn bộ nhà thờ được xây bằng một cái loại đá trắng. Và rất là hay là cái loại chất liệu để xây dựng cái nhà thờ này đó, mỗi lần mà mưa xuống á, thì nó sẽ có tác dụng với nước mưa và nó sẽ rửa trôi hết tất cả những cái bụi không gian bám ở trên đó. Bây giờ thì chúng ta sẽ vừa đi vừa thở. Theo Daniel, chúng ta sẽ tham quan, sẽ đi lên tới tận nơi và on peut entrer dedans. Mình hỏi bà là mình có thể vào bên trong đó được không? Bà nói được. Mình hỏi miễn phí hay là phải trả tiền vậy bà? Bà nói là miễn phí. C'est gratuit. D'accord, merci. Cho quý vị và các bạn nhìn nè, cái đám đông người nè, lúc nào cũng đông. Phía xa kia là thành phố Paris. Thật là may mắn bởi vì khi mà bữa nay là ngày 1 tháng 5, một số tuyến tàu đi tới đây nó bị hủy, nó không chạy, thì mình đang đi tìm kiếm những cái tuyến khác để thay thế, thì mình đã gặp được Daniel và rất là tốt bụng, bà đã sẵn lòng hướng dẫn mình cái cách đi tàu và tìm tới đây. Bây giờ sau những cái bậc tam cấp rộng ở dưới kia, ngay trước mặt nhà thờ, thì chúng ta sẽ đi lên cái lối mòn. Không phải cái lối mòn thưa quý vị, một cái con đường đi lên bằng cũng bậc tam cấp, nhưng mà nó nhỏ hơn. Từ dưới lên có tất cả là 270 bậc thang như thế này thưa các bạn. Bà Daniel thì bà sống ở ngay dưới chân của cái ngọn đồi Montmartre này. Hồi nãy mình gặp bà ở trên metro á, thì trên đường bà đi về, bà cũng đang tìm một cái chuyến tàu để đi về nhà. Thì mình đã gặp bà và hai bà cháu nói chuyện với nhau. Và bà biết rằng là mình muốn đi làm những cái phóng sự du lịch đó, như thế này, thì bà đã tình nguyện dẫn mình đi. Bà có một ít thời gian cho mình. Mình không ngờ là bà cũng nhiệt tình leo lên những cái bậc tam cấp này để đến được cái ngọn đồi. Các bạn thấy dòng người rất đông đúng không? Quý vị thấy dòng người đi lên đi xuống rất đông ha. Là nhanh đâu rồi, mình sẽ dí theo bà. Oui, je suis là. Oui. Ça s'appelle comment des cadenas. Des cadenas. Oui, c'est des amoureux qui marquent le nom. Et c'est même dangereux. Những đôi tình nhân tiếp tục gắn móc khóa ở đây trên những cái dàn sắt như thế này. Anh em nói là cái việc gắn móc khóa đây nó có thể nguy hiểm bởi vì nó nặng và nó có thể ngã, nó có thể đổ. Các bạn thấy người ta gắn móc khóa rất nhiều ha, rất nhiều luôn. Wow. Trời ơi, họ làm gì ở đây nhiều vậy bà? Họ ngồi tắm nắng ngắm cảnh thôi cháu. Đó các bạn để ý nha, nếu như cái lối đi chính ngay trước mặt nhà thờ nó đông quá thì mình đi dài ra cái phía bên hông này mình đi lên. Bà Daniel nói là nếu như mình muốn đi vào nhà thờ thì mình phải đi vòng, tại vì nó quá đông người ngay phía trước cổng vào đi, cho nên mình sẽ không vào được theo cái lối đó đâu, rất là mệt mỏi. Cho nên là hai bà cháu mình sẽ đi theo cái lối vòng nha các bạn. Bà giới thiệu với mình đây là một cái công viên dành cho chó. Không chỉ riêng ở đây mà ở nhiều nơi khác ở Paris cũng như trên toàn nước Pháp,
và nói rộng ra là trên nhiều cái nước ở châu Âu cũng như châu Mỹ, nói chung các nước phương Tây, các nước phát triển thì người ta đều có những cái công viên dành cho chó tới chơi các bạn ạ. Cũng có nơi dành cho tụi nó ị nữa. Mình nói chó ở đây á, nó còn may mắn hơn một số người ở một số nước nữa. Bà nói đúng rồi. Mình nói tụi nó đang hội họp hoặc là tổ chức băng đảng của tụi nó. Bà cười. Leo bậc thang thở không ra hơi, lên tới đây đứng nghỉ ngơi, nhìn chó chạy tung tăng, cái thấy nó khỏe lại các bạn. Mình nói mình thích chó lắm. Bà nói bà cũng vậy, nhưng mà bà không có nuôi. Mình nói giờ con cũng không có con chó nào nữa. Mà thích chó và nuôi chó là hai chuyện khác nhau. Bà nói đúng rồi. Từ chỗ sân chơi của chó này mình nhìn thẳng ra là mình sẽ thấy toàn cảnh Paris với tháp Eiffel cũng như nhiều công trình kiến trúc khác của Paris. Ngọn đồi Montmartre, nơi có nhà thờ Sacré-Cœur, là một trong những nơi ở Paris mà chúng ta có thể lên đây và ngắm toàn cảnh thành phố Paris tráng lệ mà không phải mất tiền, thưa quý vị. Bây giờ mình sẽ đi lại ngắm nhà thờ gần hơn nha các bạn. Wow, c'est joli Daniel. Đẹp quá bà Daniel ơi. Cháu không thể nào diễn tả đúng chính xác cảm xúc của mình mà cháu thấy nó lộng lẫy và tráng lệ quá. Ah oui, avec la pluie. Avec la pluie. Oui. Bà Daniel nói với mình là cái loại đá mà xây dựng nhà thờ này á, mỗi khi có mưa xuống thì nó sẽ phản ứng với nước mưa và nó sẽ tự làm sạch, nó trắng ra. Cho nên cái nhà thờ này không bao giờ mà bị bụi bặm, nó làm cho cũ, cho đen hết trơn á. La pierre se trouve en Seine-et-Marne. Seine-et-Marne. Voilà. Et est-ce que les pierres rares ou Oui. Ah, d'accord. Bà Daniel nói là cái nhà thờ Sacré-Cœur này á, nó được xây dựng bằng một cái loại đá trắng và cái loại đó. Dạ. Il y a du monde, on peut monter, tu vois, là-haut dans la tour. Ah oui. Bà nói là cháu nhìn kìa, ở trên những cái cửa sổ trên cao đó, có người ta ở trên đó, người ta leo trên đó để ngắm nhìn toàn cảnh thành phố đó. Mình hỏi bà có muốn lên không? Bà nói không, đắt lắm. Mình hỏi bao nhiêu? Bà nói bà không nhớ nữa, nhưng mà bà đi một lần rồi, đắt lắm. C'est la rue Normande? Oui. Ah d'accord. Thưa các bạn, bên cạnh nhà thờ là mọi người đi bộ đầy đây, nhưng mà đây là một con đường. Oui. Bà hỏi bây giờ mình thích đi theo con đường này để đi thăm thú xung quanh hay là muốn đi vào nhà thờ trước? Mình nói ý của mình là muốn đi vào nhà thờ trước, tại bây giờ nắng dữ quá à, ánh sáng nó mạnh quá. Như quý vị và các bạn cũng thấy thì nhà thờ này được xây dựng với một cái phong cách cũng khá là khác so với những cái nhà thờ thuộc thời Trung Cổ khác ở thành phố Paris ha. Nhà thờ này thì nó mới thôi, nó được xây vào khoảng cuối thế kỷ 19 với lối kiến trúc gọi là Romano-Byzantin. Kiến trúc sư xây dựng nhà thờ này là Paul Abadie, nhưng sau ông thì có đến 6 kiến trúc sư khác nối gót nhau để hoàn thành công trình kiến trúc tôn giáo này. Nhìn bề ngoài thì Sacré-Cœur, nhà thờ Thánh Tâm, trông giống như một tòa lâu đài nguy nga, phải không quý vị? Những ai là Kitô hữu sẽ dễ dàng nhận ra Đức Chúa Trời từ trên cao đang chào đón họ, cũng như trao cho họ ý nghĩa của cuộc sống và tình yêu của Ngài. Trên đỉnh cao ở giữa nhà thờ là một mái vòm với nhiều khung cửa sổ. Ở đó các bạn có thể ngắm nhìn toàn cảnh thành phố Paris với góc nhìn 360 độ. Và giờ mở cửa là từ 10 giờ rưỡi cho đến 8 giờ rưỡi tối mỗi ngày. Tại Vương cung Thánh đường này, những Kitô hữu có thể đăng ký để tham dự những buổi chầu thánh thể liên tục, có nghĩa là cầu nguyện cả ngày lẫn đêm. Hoạt động này đã được duy trì kể từ ngày 1 tháng 8 năm 1885 cho đến nay. Mình không phải là người Công giáo, cũng không phải là người rành về kiến trúc, nhưng mình rất thích chiêm ngưỡng vẻ đẹp, cũng như là sự tôn nghiêm và tráng lệ của các nhà thờ.
trên trần nhà chúng ta thấy có một bức tranh, trong đó Chúa Kitô mặc đồ trắng và hai tay dang ngang để lộ một trái tim bằng vàng. Đó là biểu tượng của Đức Chúa Phục sinh. Và quý vị có biết không, đây là một trong những bức tranh khảm lớn nhất thế giới với 475 mét vuông. Với những cái mái vòm cao ngất ngưỡng mà chúng ta đã thấy từ bên ngoài á, thì khi chúng ta vào bên trong chúng ta có cảm giác là lọt thỏm vào cái nhà thờ này. Dọc theo những cái bức tường đá trắng thì chúng ta cũng thấy có những tôn tượng của các vị thánh hay là các vị thiên thần. Tuy vậy thì ở nhà thờ này người ta không có trưng bày nhiều như những nhà thờ khác, cho nên mình có cảm giác là cái nhà thờ này nó hơi trống hơn so với những nhà thờ khác. Tuy vậy, mình rất là hài lòng khi mà mình đến đây vào buổi chiều và mình được chiêm ngưỡng những cái màn ánh sáng rất là tuyệt mỹ, thưa các bạn. Các bạn có thấy là qua những cái khung cửa kính màu đó thì ánh sáng mặt trời bên ngoài nó hắt vào và nó rọi những luồng sáng xiên từ bên này qua bên kia khắp nhà thờ. Cảm giác rất thiêng liêng. Ngoài ra, cũng như phần lớn nhà thờ khác ở Pháp, thì nhà thờ này cũng có rất nhiều bức tranh kính màu mà trên đó có kể những câu chuyện được ghi chép trong Kinh Thánh. Và rất nhiều những biểu tượng khác nhau của Kitô giáo, cũng như những cột mốc quan trọng của nhà thờ này đã được ghi khắc lại ở đây. Đây là nơi chứa nước thánh, các Kitô hữu vẫn thường tới đây lấy nước và xoa lên đầu của mình. Bây giờ chúng ta hãy đi dọc theo cái hành lang hai bên nha các bạn. Tại vì trong cái khu chính đó, là mình không có được vào để quay phim chụp hình gì cả. Nhưng mà ở hai cái lối đi bên hông này á, thì chúng ta cũng có thể quay được. Tất nhiên là quay một cách khẽ khàng kín đáo thôi. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau im lặng để chiêm ngưỡng vẻ đẹp lộng lẫy mà trang nghiêm thiêng liêng ở nơi này nhé. Ở đây thì các Kitô hữu có thể mua những cái đèn cầy và thắp nó lên thay cho cái lời cầu nguyện của mình, và đồng thời đó cũng là một hình thức để chúng ta có thể đóng góp cho nhà thờ. Có rất nhiều bàn thờ ở xung quanh các bức tường. Và mỗi một ngọn đèn như vậy á, có giá 3 euro. Đây là dàn organ của nhà thờ Thánh Tâm. Và đây là dàn organ đáng chú ý nhất ở Paris, ở Pháp cũng như là ở châu Âu. Và nó được chế tạo vào năm 1898 và là nhạc cụ tuyệt vời cuối cùng của Aristide Cavaillé-Coll. Và nó đã được chính phủ Pháp xếp hạng là di tích lịch sử vào năm 1981. Nhà thờ còn có tầng hầm và mái vòm nữa nha quý vị. Nhưng mà mình thì sắp hết giờ rồi cho nên mình không đi đến hai cái nơi đó. Chiều rồi thưa quý vị, và người hướng dẫn viên du lịch của chúng ta, bà Danielle, đã dẫn mình đi tham quan một vòng cả cái khu đồi Montmartre với một cái cảnh đẹp và rất là nhiều chi tiết thú vị trước khi mình tham quan cái nhà thờ này. Ở video sau mình sẽ giới thiệu với quý vị và các bạn về cả một cái khu đồi đẹp đẽ này với rất là nhiều điểm tham quan vô cùng thú vị, đầy bất ngờ và cũng rất đáng yêu.
Nhưng bây giờ thì bà đã đi về rồi và mình chỉ còn lại một mình ở đây. Mình sẽ đi lang thang trước cái sân này, mình ngắm cảnh cho nó rõ ràng hơn. Và từ đây á, mình cũng sẽ tranh thủ ngắm nhìn thành phố Paris ở phía xa kia. Các bạn có thể bỏ tiền vào trong cái ống nhòm này nè, và các bạn nhìn ra thành phố ở phía xa đó, các bạn sẽ thấy được rất là chi tiết ha. Các bạn thấy trên những hàng rào sắt đây những chiếc ổ khóa ha, những ổ khóa tình yêu của những đôi tình nhân đã để lại nơi đây, với hy vọng rằng tình yêu của họ sẽ được gắn bó bền chặt, không bao giờ chia xa. Đi du lịch tới một cái nơi mà cái khung cảnh nó đẹp đẽ, lộng lẫy, tráng lệ và nên thơ như thế này thì đi với người yêu là phải nói là thích nhất thưa các bạn. Khi ánh chiều buông xuống, các bạn cũng như những du khách này nè, ngồi bên nhau, tựa vai nhau, cho nhau yên vui, ấm áp cuộc đời. Nhưng mà uống bia xong rồi nhớ bỏ chai bia vô thùng rác nha các bạn. Bây giờ thì mời quý vị và các bạn cùng đi xuống núi với mình nha. Thực ra là mình vẫn có thể đi bằng cái funicular, nhưng mà mình vẫn thích lội bộ hơn. Mình đi chơi thì mình thích la cà nhìn ngắm, và đó là lý do tại sao mà mình thích đi du lịch một mình, du lịch tự túc. Mình thích đi thật chậm và tận hưởng thật sâu. Và đặc biệt là bây giờ mình làm YouTube, cho nên mình đi không chỉ riêng cho mình, mà mình còn đi cho những giấc mơ chưa thành sự thật của quý vị và các bạn nữa. Tạm biệt cái đu quay trứ danh và của nàng Amélie Poulain. Bạn nào chưa coi phim đó nhớ coi nha, nó rất là đáng yêu, rất là dễ thương. Và Amélie Poulain đã tìm được người thương của mình rồi. Còn các bạn thì sao? Nếu như các bạn vẫn chưa có một nửa của mình thì hãy tìm đến đây thử vận may xem sao nhé. Còn bây giờ thì Tỏn Tỏn và nước Pháp có gì hay cũng xin được gửi lời chào tạm biệt quý vị và các bạn. Cảm ơn quý vị và các bạn đã luôn đồng hành cùng với Tỏn Tỏn nha. Bây giờ thì xin chào tạm biệt, au revoir, bye bye.